Cuộc gặp gỡ định mệnh. Để đầu óc sáng tạo không ngừng nghiền nhít, khám phá mỗi ngày vô vàn kỳ bí. Ý tưởng bay lên không gian rộng mở, chúng ta vượt qua mọi giới hạn tiến tới. Bim bam bom, sáng tạo bay cao, mở ra thế giới nơi ước mơ thành sao. Bim bam bom không ngừng nỗ lực, sáng tạo hôm nay dựng nên kỳ tích. Một buổi sáng cuối tháng 3, ánh nắng đầu xuân chiếu qua cửa sổ căn hộ nhỏ ở thành phố, rọi lên khuôn mặt cau có của Bích, cậu bé 7 tuổi nghiện game điện tử. Bích, ăn sáng đi con. Bích lại chẳng thèm nghe mà chìm đắm trong thế giới ảo. Mặc kệ đống bài tập toán lem nhem mà cậu đã bị điểm kém liên tục mấy tuần nay. Bích, tắt trò chơi đi. Chúng ta cần nói chuyện. Gì nghiêm trọng vậy ba? Ba mẹ đã quyết định từ giờ con sẽ về quê sống với ông bà ngoại và học ở trường làng. Hả? Học ở quê á? Con không có muốn đâu. Ở đó chán lắm. Không có máy lạnh, không game. Với trường con đang học tốt mà. Bích à, con nghiện game quá. Cô giáo đã gọi cho mẹ, con không chịu làm bài tập, cũng không tập trung trong lớp nữa. Điểm số thì tụt dốc thảm hại. Trường ở quê con đâu có quen ai đâu. Bạn bè của con ở đây hết rồi. Con không muốn chuyển trường đâu. Bà Bích đành giật lấy chiếc Không máy. được bàn cãi. Cuối tuần này con phải chuyển đi. Ông bà đã ghi danh cho con ở trường rồi. Ba mẹ sẽ gửi đồ dùng của con sau. Con ghét ba mẹ. Hay, hy vọng ở quê sẽ thay đổi được thằng bé. Thế là Bích vẫn phải chấp nhận về quê để sống cùng ông bà. Ngoài cửa sổ, cảnh làng quê cũng dần hiện ra. Chuyển về quê mùa này để học á, đúng là ác mộng mà. Bích về ở hẳn với ông bà rồi hả? Tốt quá. Vô nhà đi con, ngoại nấu cơm cho con rồi đó. Nhà gì mà cũ thế này. Học ở đây chắc bỏ luôn quá. Đến bữa cơm chiều, Bích gãy cơm qua loa, tay trái ôm khư khư điện thoại, tay phải cầm đũa đưa lên miệng một cách miễn cưỡng. Mai con đi học rồi đó. Con chuẩn bị tinh thần chưa? Dạ chưa, chắc chán lắm. Trường đơn sơ nhưng mà vui. Con sẽ gặp thêm nhiều bạn mới nữa. Không đâu, con thấy không có hay ho gì hết. Con no rồi. Hơi, thằng bé mê điện thoại quá. Đêm đến, Bích nằm trên chiếc giường và bật điện thoại chơi game. Đột nhiên, màn hình tối sầm pin cạn. Cái gì nữa đây? Cậu vớ lấy dây sạc, nhưng cắm vào thì chẳng có phản ứng gì. Mất điện hả? Trời ơi, đúng là địa ngục mà. Không còn cách nào, Bích đứng dậy, bước ra vườn cho khuây khỏa. Ở đây chắc điên mất thôi. Không game, không bạn, lại còn mất điện nữa chứ. Đột nhiên, một luồng ánh sáng xanh nhấp nháy phát ra từ phía chuồng gà ở góc vườn. Hả? Cái gì vậy? Ai ở đó vậy? Chắc là ông ngoại đang sửa chuồng gà. Bích thấy một con gà trống kỳ lạ đứng. Nó không giống những con gà khác, lông bóng mượt, đôi mắt sắc sảo như mắt người, đứng thẳng bằng hai chân. Thằng nhóc này lười biếng, mê game, không chịu làm gì hết. Ủa khoan, nhưng tại sao lại giống lời tiên tri trong sách nhỉ? Không lẽ đây là đúng? Bích giật mình, định lắng nghe thêm. Tiếng gì vậy? Hả? Trời đất ơi! Trong tích tắc, lông nó dựng đứng, ánh sáng xanh lóe lên khắp chuồng. Mèo mèo. Gâu gâu. Cuối cùng, nó trở lại hình dáng gà, đứng thẳng. Gà biết nói chuyện hả? Sao biến hình tùm lum vậy? Bạn là ai? Trời ơi, không thể để thằng nhóc này biết được. Biết là hỏng hết kế hoạch. Cậu bước tới sát chuồng, tay chỉ thẳng vào gà. Bạn vừa nói gì? Mình nghe rõ bạn nói không để mình biết cái gì luôn á. Đừng có làm bộ nữa. Bạn là ai vậy? Nó lùi lại một bước, cánh đập loạn xạ. Bạn nghe hiểu được á. Mình chỉ nói thì thầm thôi mà. Thì thầm con khỉ. Nghe hết rồi. Rõ ràng là bạn biết nói chuyện.
Mình đâu phải là gà thường đâu. Đừng có sợ nha, mình không có làm gì đâu. Mình chỉ bất ngờ vì bạn nghe được thôi. Bạn đâu phải là gà bình thường. Bạn là yêu quái hả? Mình nghe bạn lẩm nhẩm cái gì mà mê game, lười biếng, còn cái gì tri tri nữa. Rốt cuộc bạn là ai vậy? Sao bạn biết mình? Được rồi, mình không ngờ bạn nghe được. Mình tưởng con người không hiểu tiếng mình chứ. Bạn là mình bất ngờ đó. Rồi bạn trả lời mình đi. Sao lại tìm hiểu mình? Mình là gà trái đất, một nhà khoa học. Nhiệm vụ của mình là bảo vệ trái đất. Mình đến từ một tổ chức bí mật và mình đã quan sát bạn từ lúc bạn đặt chân tới đây. Gà mà làm nhà khoa học á hả? Giỡn hoài. Mà quan sát để làm gì? Mình chỉ là một đứa bị đầy về đây để học thôi. Nghiêm túc luôn á. Mình quan sát bạn là vì bạn rất giống lời tiên tri của tổ tiên mình miêu tả. Tiên tri gì ở đây? Bạn nói gì vậy? Chuồng gà này không phải là chuồng gà bình thường đâu. Nó là căn cứ bí mật của mình đó, nơi mình nghiên cứu và chế tạo các phát minh để bảo vệ thiên nhiên khỏi sự hủy diệt. Hả? Căn cứ hả? Trong cái chuồng gà thúi ình này á hả? Mình đã quan sát bạn từ lúc tới đây. Trong cuốn sách tiên tri của tổ tiên mình, một cuốn sách hàng trăm năm, có trang ghi rằng một cậu bé như bạn sẽ xuất hiện. Lười biếng nè, chơi game nè, lại còn không thích học nữa, nhưng lại mang một khả năng đặc biệt để cứu trái đất. Gì nữa? Chắc bạn lộn người rồi đó. Mình chỉ muốn chơi game thôi. Giờ thì lại bị bắt học ở cái trường này. Không có nhầm đâu. Cuốn sách này nói bạn sẽ đánh bại tiến sĩ Hắc Ám, một kẻ điên rồ đang âm mưu phá hại thiên nhiên, biến cả thế giới thành một đống rác công nghệ. Mình biết là bạn chưa tin, nhưng mà đâu sẽ vào đấy thôi. Bích lùi lại một bước, tay ôm đầu. Tha cho mình đi. Tiến sĩ Hắc Ám gì ở đây? Sao mà nghe khoa học viễn tưởng quá vậy? Bạn nghe được tiếng mình, thấy mình biến hình. Đó không phải là việc ngẫu nhiên. Mình cần bạn giúp để bảo vệ thế giới này. Ở đây dù bạn học trường làng đi chăng nữa, vẫn có những điều đáng khám phá hơn game của bạn đó. Ý bạn là phải bỏ game, bỏ hết mọi thứ để làm người hùng với bạn á hả? Đừng có mơ. Đã bị đầy về cái chỗ quê mùa để học rồi, còn giờ gặp cái chuyện vớ vẩn này nữa. Không bao giờ. Mình không có ép bạn đâu. Mình không có bắt bạn phải từ bỏ ngay bây giờ. Nhưng mọi người cần bạn. Mình không quan tâm. Ở thành phố có game, có bạn bè. Giờ bị bắt về đây học đã đủ rồi, còn gặp mấy cái chuyện bảo vệ thiên nhiên này nọ. Để người khác lo đi. Con gà nhiều chuyện. Bạn ấy sẽ hiểu thôi. Mình tin lời tiên tri không bao giờ sai. Tiến sĩ Hắc Ám đang xuất hiện trở lại rồi. Chỉ cần nghĩ là mình có thể là trên tay hoa cường đi khẽ. Chỉ học bé xíu giấc mơ xanh, chỉ học bé xíu giấc mơ xanh, chỉ học bé xíu nơi mưa lạnh, chỉ học bé xíu ước mơ, chỉ học bé xíu chiều cao mộng sáng tạo nên nơi có hòa. One small thought can change the world, imagination takes you far.